Xin chào tất cả các bạn từ châu Phi, từ một quốc gia mới mà mình vừa tới sáng nay. Đó là Nigeria. Mặc dù Lagos không phải là thủ đô của Nigeria, song với dân số là hơn 20 triệu người thì đây là thành phố đông dân nhất của quốc gia này. Ngoài ra Lagos cũng là thành phố lớn nhất về mặt diện tích của châu Phi và đồng thời cũng chiếm luôn kỷ lục là thành phố đông dân nhất của châu lục này. Và có thể nói là không một thành phố nào ở châu Phi có thể so sánh nổi với Lagos về mặt hỗn độn. Còn đường phố xá ở đây thì lúc nào cũng tấp nập, đông đúc và nhộn nhịp người qua lại. Nigeria còn được gọi là gã khổng lồ của châu Phi. Và khi các bạn nghe tới tên quốc gia này thì chắc chắn là chúng ta thường nghĩ đến những cái điều rất là tiêu cực. Ví dụ như đây là một trong những quốc gia mà có tỷ lệ bắt cóc cao nhất nhì thế giới. Ngoài ra thì nhiều vùng của Nigeria cũng còn rất là bất ổn về an ninh. Giao thông ở thành phố Lagos này khá là kinh hoàng và hỗn loạn. Và tắc đường là một chuyện thường xuyên xảy ra ở đây. Và nhiều khi thỉnh thoảng cũng có những cuộc đụng độ giữa các bác tài xế lái xe như cái cảnh này chẳng hạn. Ở đây mặc dù có lái xe ôm bằng xe máy, tuy nhiên cái số lượng xe máy lưu thông trên đường phố lại không nhiều lắm, mà chủ yếu là ô tô và một loại xe là xe túc túc. Việc di chuyển trong thành phố cũng là cả một nghệ thuật, tại vì Lagos là một thành phố mênh mông vô cùng rộng, mà nếu các bạn không biết thì các bạn không tìm ra chỗ nào để có thể đi đúng tuyến, đúng hướng. Một điều mà một người mới tới đây khó có thể thành thạo được ngay. Những cái xe bus này là họ không chạy theo lịch trình, và khi nào đủ người thì họ sẽ khởi hành. Và họ sẽ tận dụng từng cm một, không để thừa mất kỳ 1 cm nào. Không chỉ để chở người mà còn chở cả hàng hóa, chở bất kỳ cái vật dụng nào mà họ có thể chở được. Còn cái chỗ ngồi trong xe thì họ sẽ dồn kín, không có một chỗ trống nào. Và người dân đây họ cũng quen với việc này. Châu Phi là một cái điều hết sức bình thường, do vậy mà không ai cảm thấy khó chịu khi phải ngồi chật kín như vậy trong xe, nhất là trong thời tiết rất là nắng nóng và khó chịu như thế này. Đối với khoảng cách gần hơn một chút thì các bạn có thể đi xe một dạng xe như kiểu xe túc túc như thế này. Và việc đi lại trong thành phố Lagos cũng không chỉ là một nghệ thuật mà còn là một trải nghiệm và là một thử thách nữa. Tại vì Lagos là một thành phố vô cùng rộng mà các bạn phải biết cụ thể chính xác là cái nơi nào mà có thể bắt được xe thì mới có thể đến được đích. Một điều không hề dễ dàng đối với một người mới tới đây. Và tất cả các xe chở khách này đều đã đến tuổi nghỉ hưu từ lâu rồi, và trông chúng rất là cũ kỹ và cà tàng như thế này. Tuy nhiên chúng vẫn phải hoạt động, vẫn phải làm việc phục vụ con người, có thể còn trong vài chục năm nữa. Và có những chiếc xe nhiều khi không còn sức nữa, thế nên là phải có người đẩy đằng sau. Và đây là cảnh bên trong nội thất của một chiếc xe. Nếu các bạn theo dõi sát sao kênh Lại Người Trên thì chắc chắn các bạn đã nhìn thấy cảnh này ở một quốc gia nào đó rồi. Đó là ở Cameroon, và đây là quốc gia thứ hai mình nhìn thấy cảnh này. Một cảnh tiếp thị và bán hàng khá là hiệu quả, tại vì khi những người thanh niên đeo những cái con mannequin trên đầu thì họ sẽ thu hút được sự chú ý của người mua. Do vậy đây thực sự là một cái chiêu bán hàng khá là hiệu quả và cũng khá là bắt mắt theo đúng nghĩa của nó. Đúng là cuộc sống mưu sinh cũng khiến người bán hàng phải nghĩ ra đủ mọi cách để có thể bán được cái hàng của mình để kiếm được tiền. Mặc dù khi mới nhìn vào thì có thể là có nhiều người có cảm giác là ghê ghê, tuy nhiên khi nhìn kỹ thì chúng ta có thể thấy là đây là một cái cách thức bán hàng khá là ngộ nghĩnh và đáng yêu. Và các bạn có biết là một điều khá đặc biệt đây là những người đàn ông bán hàng này, họ bán những cái mẫu quần áo, những cái mốt đang được ưa chuộng nhất, mới nhất, và chỉ bán các loại quần áo dành cho nữ giới thôi, chứ họ không bán các loại quần áo dành cho nam giới bằng cách là đội các con mannequin lên đầu.
có vẻ các quý ông thì rất là dễ chiều hơn các quý bà, do vậy mà không cần phải sử dụng những cái trò như thế này. Lagos cũng là coi là thành phố luôn chuyển động và không lúc nào nghỉ ngơi. Và một thứ nữa cũng không hề thiếu ở Lagos, đó là chợ. Khi tới đây các bạn có cảm giác là hình như là chợ mọc lên ở khắp mọi nơi, ở bất kỳ chỗ nào có thể bán hàng được là người dân người ta hội lập chợ. Và chợ ở đây nhiều khi mọc lên ở cả những nơi mà có vẻ như không được vệ sinh cho lắm, những nơi cũng có thể được coi là ô nhiễm nữa. Ví dụ như này chẳng hạn, bên kia đống rác, ở giữa là con kênh cũng đã rất là ô nhiễm. Ở đây những người theo đạo Hồi người ta đang cầu nguyện. Chợ ở đây người ta bán không thiếu bất kỳ một cái loại sản phẩm nào, thức ăn nào. Và có một điều chắc chắn là các bạn khi đến Nigeria thì các bạn sẽ không bao giờ sợ bị bỏ đói cả, tại vì lương thực thực phẩm có ở khắp mọi nơi, mua rất là dễ dàng. Ở đây họ còn có rất nhiều khoai lang nữa. Đặc biệt là hoa quả ở đây cũng rất là sẵn và nhiều. Hoa quả đây rất là rẻ. Ví dụ như một quả dưa hấu rất là đỏ, ngọt, giá chỉ khoảng tầm 30.000. Ngoài ra còn có dưa chuột, cam, xoài, dứa, và một quả dứa cũng rất là thơm và ngon. Giá rất là rẻ, chỉ khoảng tầm 7-8.000 đồng Việt Nam mình thôi. Dứa rất là tươi ngon, các bạn thấy đây. Và cả hai bên đường ray người ta cũng lấy ra để làm chợ. Còn giữa hai thanh ray này thì họ lấy là nơi để trưng bày quần áo, bán hàng. Và đây còn có cả một tiệm cắt tóc ngay bên cạnh đường ray nữa. Còn dưới kia thì là những người bán hàng đủ các loại sản phẩm, quần áo, đồ đạc. Nói chung là ở đây họ bán tất cả những cái gì mà có thể thành tiền được. Sorry. What do you want from me? Share I see you. I don't say I see you. Shake me. Give me shake it. Thank you. Một cô gái gặp dọc đường thôi. Cô ta sấn lại và ôm vai báo cổ rồi làm hành động mà các bạn vừa xem đấy. Mục đích như nào thì không biết thế nào, các bạn tự đoán. Đường tàu là một nơi buôn bán khá là được yêu thích bởi nhiều người. Trừ những lúc tàu chạy thì đây là một nơi khá yên tĩnh và cũng không quá bụi bặm. Món da bò là một trong những món rất là phổ biến ở đây. Món tiếp theo cũng rất là phổ biến, đó là cá chê. Ngoài cá chê ra còn rất nhiều loại cá khác mà họ chủ yếu là hun khói xong rồi mang đến chợ bán.
It's good. Oops. What happens when the train comes? Everybody come out. This is train track now. The train track, yes. No, you pass. Và khi có tàu đi qua thì công việc kinh doanh ở hai bên đường ray chỉ bị gián đoạn trong khoảng vài phút. Sau đó khi tàu đi rồi thì mọi việc sẽ lại được trở lại như ban đầu. Yeah. And do you know how many markets are there in Lagos? Yes, in Lagos we have over 600 markets. Over 600 markets. Over 600 markets. Như bạn thấy thì là cả phố xá cũng được mang ra để làm nơi bán hàng. Và nếu có một cái định nghĩa cho cái sự hỗn loạn thì thành phố Lagos là một cái định nghĩa hoàn hảo. Hi. Collect your own. Send your 1,000 collector. Collect your own. Me alone 1,000. Mình vừa tìm thấy một thứ mà khá giống với Việt Nam, đó là món ốc vặn. Không biết là ốc ở đây người ta chế biến như nào, có giống như Việt Nam mình không? Còn một món nữa cũng khá giống với Việt Nam chúng ta, đó là món chân giò. Tuy nhiên đây người ta bán chân giò là chân giò bò chứ không phải chân giò lợn. Bò đây họ nuôi rất là nhiều và thịt rất là sẵn. Thịt bò đây rẻ hơn thịt gà nữa. Ngoài ra thì các phần nội tạng cũng là một món ăn rất là yêu thích ở đây. Dạ dày rồi tim gan. Còn đây là sản phẩm chắc khả năng cao là không có ở Việt Nam. Và cái cục trông như một cái cục kẹo đắng chúng ta thường dùng để kho cá kho thịt này thực chất là một loại dược liệu được coi là chữa trị rất nhiều bệnh. Và các bạn thấy là người dân đây họ cũng mua rất là nhiệt tình, chứng tỏ là đây là một loại đá cũng rất là phổ biến ở đây. Đây là một loại đá đen tẩm dầu thô được người dân mua về để tự chữa một số bệnh. Tại vì họ tin vào cái công dụng của nó. This is Blackstone crude oil. You understand, it's a natural product. Anything concerning infection, pie, ulcer, arthritis, typhoid and malaria, internal heat, asthmatic cough. You understand, it works for so many things, but it depends what that person wants to use it for. You understand, the case is different. You have different mission here. Like somebody that wants to treat poison, you know, the mission is different from somebody that wants to treat rheumatism, and the mission is also different from someone that wants to treat ulcer. You understand, painful menstruation, like women that have lost their period and they have not reached age of menopause. You understand, this is also good for them. Where did it come from? Where did it come from? We don't actually know because we also buy it. You understand, but all we know is that it's natural. It's got it from the ground. Like they dig it out from the ground, so it's a natural something. There you go. Hello. Good afternoon. Good afternoon. How are you? Good, thank you. Like it? I like it, yes, I do. Which country are you? Vietnam. Do you know Vietnam? I'm always hearing, but I don't know the place. You was in Beijing. Yes. But you have never heard about Vietnam. You don't know Vietnam, where it is. Okay. Maybe if you want me to come and visit you. Yeah, why not? Yes. Come and sell all these things there. Yeah, sure. Yeah, we will. Yeah. Can you do that for me? Yeah. Now I will appreciate So it. friendly. Thank you so much. Yeah, Thank you. you're welcome. Thank you. Love you, love your family. Love you. Love you.
Những cái này họ đang dùng các em nhỏ này để tiếp thị cho một loại sản phẩm nào đó. Và tuy nhiên có một điều không thể bàn cãi là các em nhỏ này nhảy rất là điệu nghệ. Có thể nói hoa quả là vị cứu tinh của mình ở Nigeria trong chuyến đi lần này. Tại vì đồ ăn của Nigeria cũng không dễ ăn lắm, ăn không ngon lắm, mặc dù đồ ăn đây khá là rẻ. Và rất may là mùa này có rất nhiều hoa quả thì các bạn có thể lựa chọn thoải mái, và hoa quả họ bày bán đây khác về nhiều. Các bạn thấy đằng sau mình là không khí rất là hỗn loạn ở thành phố Lagos. Giao thông đấy rất là kinh hoàng. Hoa quả đây ăn cũng rất là rẻ và ngon nữa. Hy vọng là hoa quả đấy cũng sạch sẽ chứ họ không bơm thuốc thang gì cả. Và tự dưng có một chú bò lạc lõng ở đây. Có khả năng là chú bò này đang được mang ra chợ để bán. Và hai bên đường phố ở đây vẫn là những sạp hàng bán những loại đồ ăn rất là phổ biến ở thành phố Lagos. Đó là những loại cá hun khói. Và ở Lagos này, càng về chiều thì người dân càng đổ ra đường nhiều. Có thể là do buổi chiều nắng đã dịu xuống một chút, do vậy mà mọi người mới đổ xô ra đường để đi mua hàng hóa. Do vậy mà càng buổi tối thì phố xá ở đây càng đông đúc và nhộn nhịp. Ở đây có một món khá giống Việt Nam, đó là món tép khô. Và cửa hàng bên cạnh này còn có cả tôm khô nữa. Cửa hàng này là một em bé rất là nhỏ. Hi Nigeria. Nigeria, yeah. Nigeria, super. Yeah, Nigeria. Nigeria is good. It's good, yeah. Thank God. Very good. Thank God, very good. God bless Nigeria. There's no place like. Yeah, there's no place like Nigeria, exactly. Yeah, God bless Nigeria. I will pray for Nigeria. God bless Nigeria. And you're proud to be Nigerian, right? The proud Nigerian. Nigeria. Super. Yes, yeah. Oh, God bless Nigeria. We're talking about Nigeria. You said you are talking about Nigeria. Yeah, Why are you talking about my country?
because I like Nigeria. You like Nigeria? And I like Nigerian people. You like Nigerian people? Nigerian people like, are you a China or? No, Vietnam. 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 Vietnam, yes. Yeah. You know Vietnam? I don't know. This is my first time. First time you hear about Vietnam. This is my first time here, Vietnam. Ah, Okay, you are welcome. Thank you so much. I like Nigeria. Okay, no problem. Yeah. God bless Nigeria. Yeah. God bless Have a great day. Nigeria. God bless Nigeria. God bless you. Amen. Okay, bye bye. Và nhìn chung thì người dân Nigeria vẫn còn có nhiều người còn có những cái khó khăn nhất định về kinh tế và cũng còn phải bươn trải rất là vất vả. Tuy nhiên có một điều không thể phủ nhận là Nigeria là một trong những quốc gia có những người dân thân thiện và cởi mở, chào đón nhất mà mình đã từng được gặp ở khắp châu Phi. Và ngay bên cạnh đây là một chuồng chó gồm 3 chú cún con có 3 màu khác nhau. Đây có thể là anh em. Có một điều thú vị liên quan tới chó mà có thể các bạn chưa biết, đó là người dân Nigeria cũng ăn thịt chó. Tất nhiên không phải ở tất cả mọi nơi mà ở một vài số bang thịt chó cũng là đặc sản. Và bây giờ là tầm chiều và các bạn thấy là người dân đổ xuống đường chật kín, không còn chỗ đi lại nữa. Nguyên nhân là cũng có thể là sắp đến Giáng sinh và Tết, do vậy mà người dân cũng đổ ra đường nhiều hơn so với thường lệ. Sạp hàng này thoạt nhìn ban đầu thì có vẻ như là một sạp hàng bán các loại động vật khá là kinh hoàng này về để làm thuốc. Tuy nhiên không phải, đây là một sạp hàng bán mồi, bẫy chuột và bẫy rắn. Còn những chú chuột khô kia chẳng qua chỉ là cái hình mẫu để anh bán hàng này thuyết phục cho người mua rằng là cái mồi, cái bả của anh ta rất là có hiệu nghiệm. Còn những chú rắn này cũng không phải là rắn thật mà là rắn giả, chỉ có cái con thạch thùng nên là thạch thùng thật thôi. See the poison that kill them? The poison of? Yeah. No, the rats chop it to make it dry. This from the rat? Snake, if you touch it for body, the snake will die. Rat is stealing Yes. from us. Mm-hmm. If you keep your food, stockfish, rice, like milk, rat will tear the tea and eat it. Rats, they eat human being. Rats self, they eat human being leg. Rats, he chop human being leg, and suck the blood. Rats? Yeah. He disturb a lot. That's why we kill it. We find poison, mix it together, rat chop it to die. You are from where? Vietnam. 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 Now Indonesia. Well, It's an Asia country. yes, exactly. Còn anh bạn bán đồ nội y cho phụ nữ này cũng có một cái thủ thuật riêng để câu khách. Đó là anh ta vừa làm người mẫu cho chính cái sạp hàng của mình, đồng thời qua đó cũng để làm trò tiêu khiển cho những người qua đường, và hơn hết là để gây sự chú ý. They were black. Let me wear black. Like this black. This is not there. Let me use this black. Không biết là sau cái thủ thuật marketing này thì anh bạn này bán được bao nhiêu cái đồ lót này. Tuy nhiên có một điều chắc chắn là ai đi qua đây cũng phải ngoái lại nhìn và cười. Correct. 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 Yeah. Now we are another one.